Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay mình chia sẻ cái bánh đường thốt nốt nè. Một món bánh nếp hấp dẻo mềm ngon, béo thơm. Một món bánh mà mình thấy đơn giản, bột thì dẻo dẻo thơm phức, ăn rất là ngon mà để tủ lạnh nó cũng không cứng. Thì mời các bạn cùng xem luôn nha. Đầu tiên là mình dùng ở đây 300g bột nếp. Tiếp theo là mình có 200g đường thốt nốt nha. Thì các bạn dùng cái loại đường viên, đường thẻ gì cũng được hết á. Còn bên này là một chút xíu muối nè, kết hợp với 500ml nước cốt dừa, nước cốt béo béo á, cái bánh này chủ yếu là béo nó mới ngon. Rồi bây giờ sẽ cho hết 300g bột nếp vào trong thau, là tương đương 2 chén ăn cơm đầy. Rồi tiếp nữa là mình lấy cái phần đường thốt nốt này mình cho vào trong cái túi đi, các bạn đập đập nó cho nó nát ra, nó dễ tan, nó nhanh tan lắm. Hoặc là các bạn cho lên cái thớt á, sắc ra cũng được, đập vậy thì nó nhanh hơn, là khỏi phải mất công rửa thớt. Đập sơ qua là bắt đầu nó nhuyễn, nó nát ra như vậy là được rồi ha. Đường thốt nốt này mình chọn cái loại này nó hơi nhạt nè. Nếu mà các bạn chọn cái loại đậm hơn á thì không có cần phải thắng nó trên bếp. Loại nhạt này nên mình sẽ cho vào trong chảo, mình thêm muối vô luôn nha. Rồi các bạn bắt lên trên bếp, mình thắng cho nó tan ra. Thắng vậy á, khi chút nữa đường nó tan ra nó sẽ lên màu đẹp hơn. Còn các bạn dùng cái đường mà đậm màu thì cứ cho nước cốt dừa vô mình nấu cho tan luôn, không có cần phải thắng như vậy. Thêm cái bước này thì để nó thơm hơn. Bắt đầu đường nó tan ra hết rồi nè, không có cần phải khuấy đâu. Khi mà đường nó tan ra hết thì bắt đầu các bạn hãy khuấy. Lúc này mình thấy cái màu á nó vừa con mắt rồi đó. Rồi mình sẽ cho tiếp nửa lít nước cốt dừa vô. Còn mà thấy cái màu mà nó đậm quá là coi chừng nó bị đắng ha. Nên là các bạn làm cái màu vừa vừa thôi, ra cho cái bánh của mình nhìn nó hấp dẫn hơn chút á. Rồi sẽ đảo đều một cái để cho nó sôi, để đường này nó tan ra trở lại. Nước cốt dừa của mình nó nóng sôi lên là phần đường này nó tan à. Khuấy nhẹ nhẹ vậy nè. Nó tan hết rồi. Nó thơm quá chừng luôn á. Rồi các bạn tắt bếp luôn ha. Mình sẽ nhắc xuống để cho vào trong bột. Phần bột á, mình sẽ cho hết cái phần nước đường này vô. Nó còn đang nóng nóng vậy nè, nên là các bạn cho từ từ. Còn nếu mà nó nguội bớt thì mình cứ cho hết lần cũng được. Nó còn nóng mình cho từ từ để mình trộn cho bột này nó nhanh tan. Mình dùng ở đây là 300g bột với nửa lít nước cốt dừa, là mình thấy cái bánh của mình nó có độ dẻo dai ngon á. Còn các bạn thích mà nó dai nhiều hơn chút cũng có thể giảm nước cốt dừa lại. Cứ trộn thật đều. Rồi cái mình cho tiếp nước cốt dừa đường vô tiếp. Cái nước cốt dừa đường thắng đường thốt nốt vậy á, khi mà làm bánh gì mình thấy nó cũng thơm. Và cái màu nó cũng đẹp hơn so với các bạn làm đường cát nữa. Cái bánh này á còn có cái tên gọi truyền thống là bánh tổ, được làm từ bột nếp và nước đường thắng. Khuấy đều bột. Nếu mà thấy nó chưa có được tan hết á thì các bạn lấy cái rây đi, mình lọc nó trở lại. Còn nếu nó tan hết rồi thì thôi, bỏ qua cái bước lọc. Mình dùng đây cái khuôn 18, mình lót ở bên dưới miếng giấy nến và quét dầu để cho nó chống dính. Rồi sẽ đổ cái phần bột qua bên cái rây để lọc lại nè. Tại vì bột mình trộn nó không được đều quá, nó hơi lợn cợn. Bột lỏng nhưng mà chút hấp lên là cái bánh của mình nó ngon ha, nó không có bị mềm quá đâu. Lấy hết phần bột này luôn. Lọc qua mình lấy hết tất cả, không có bỏ nó cũng phí. Rồi vậy là được rồi đó. Sẽ cho cái khuôn bánh vào trong nồi để đi hấp. Các bạn bắt sẵn nước sôi nha, nước sôi dễ tính thời gian hấp bánh. Mình sẽ hấp cái bánh này lửa trung bình thôi, không có cần lửa lớn, trong vòng nửa tiếng đồng hồ. Đủ thời gian là mình tắt bếp. Bánh này nó cũng ít, khuôn cũng nhỏ nên mình hấp nửa tiếng là nó chín nè. Nếu mà các bạn làm cái lượng bột nhiều hơn thì thời gian hấp nó cũng sẽ tăng lên nha. Lấy bánh ra mình chờ cho nó nguội bớt chút xíu đi, rồi mình lấy ra khỏi khuôn nó mới dễ. Bánh nhìn bóng, màu cũng lên đẹp nữa. Bánh hấp xong á, để càng nguội là bánh càng ngon, vì nó có độ dẻo và béo nhiều, màu sắc cũng hấp dẫn. Mình lấy ra khỏi khuôn, nhớ bọc cái màng bọc cho nó đừng có bị dính. Bánh nếp mà không có màng bọc và không có dầu ăn là nó dính dữ lắm, mình khó lấy lắm. Đây, nhìn ổ bánh ngon quá ha. Có thể thêm dừa nạo lên ăn cũng ngon nữa đó.
Nhưng mà mình làm nước cốt dừa béo nên không có dùng thêm dừa nạo. Bây giờ sẽ cắt nó ra nhỏ nhỏ. Bánh tổ bột nếp hoặc là bánh nếp hấp đường thốt nốt, làm chỉ cần bột nếp thôi thêm đường thốt nốt nữa là các bạn đã có bánh ngon. Kết hợp nước cốt dừa cho nó béo, còn không thích nước cốt dừa thì mình dùng sữa tươi không đường cũng ngon lắm Nhớ thoa dầu vào cái miếng cắt cho nó đừng có bị dính ha. Mình cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ vậy nè. Đối với bột nếp là phải có dầu ăn, còn bột gạo thì mình không có cần dầu, nó cũng không có bị dính. Bánh này mình mới để nguội có chút xíu thôi. Bánh chín đều kỹ nha, tại vì nó còn hơi ấm ấm ở bên trong nên các bạn thấy ở bên trong bột nó hơi đục. Các bạn cắt ra mình để cho nó nguội hẳn thì các màu sắc nó đều với nhau luôn nó không có bị đục đâu, nó vẫn trong veo giống y như ở bên trên luôn. Khuôn nhỏ mà mình hấp nửa tiếng là nó chín đều rồi. Để càng nguội là càng ngon, và đặc biệt mình làm kiểu này các bạn cho vào ngăn mát tủ lạnh mình ăn cũng ngon luôn Sắc sẵn từng miếng vậy nè, để nguyên cái khuôn vào trong ngăn mát tủ lạnh cũng ngon luôn. Khi nào ăn mình lấy ăn cái độ lạnh nó càng nhiều thì nó dai dai giòn giòn, ăn thích lắm. Bây giờ mình sẽ ăn thử nha, mời các bạn cùng thử với mình. Dẻo, dai, mềm, béo và thơm đựng thốt nốt. Món bánh đơn giản chỉ 3 nguyên liệu mà làm ra nó ngon. Không có cần phải nhồi bột cán bột gì hết, chỉ cần mình trộn thật là đều hấp đã có bánh ngon rồi. Tuy một món bánh đơn giản không có cần ủ men, nhưng mà nó cũng không có thua kém gì bánh da lợn và bánh bò đâu. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi, ủng hộ kênh. Vui lòng đăng ký Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình với nha. Và mời các bạn bấm vào góc trái video lựa chọn sản phẩm xem ủng hộ kênh mình. Bây giờ thì xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.